Tại sao mèo sợ nước? 1. Bản tính từ tổ tiên hoang dã. Tổ tiên nhà mèo có nguồn gốc sống ở nơi khô ráo. Họ hàng gần nhất của những loài mèo hiện nay chính là loài mèo sống ở châu Phi và mèo ở sa mạc tại Trung Quốc. Những nơi này rất khô hạn, nắng nóng và vô cùng khan hiếm nước. Chính vì môi trường sống này, mèo rất hạn chế về bản năng sinh tồn trong môi trường nước. Đối với tổ tiên của mèo, nước còn là nơi chứa nhiều rủi ro và mối đe dọa cho tính mạng. Đây chính là lý do tại sao mèo khá hốt hoảng và sợ gặp nước.